Thưa quý vị, cắt cánh vị thuốc quý trong đông y với giá trị chữa bệnh và tiềm năng hàng hóa đang là lựa chọn của người dân xã Lùng Phình trong hành trình chuyển đổi cơ cấu cây trồng. Với 10 ha cắt cánh và 3 ha đương quy trong tổng vùng dược liệu 13 ha, bà con nơi đây đang từng bước nâng cao thu nhập từ chính mảnh đất vùng cao của mình. Những hình ảnh về dược liệu cắt cánh Lùng Phình sẽ khép lại chương trình Lào Cai ngày mới hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.